20h40 Chủ nhật hàng tuần. Phát sóng toàn cầu trên siêu ứng dụng giải trí VON. Là ngày buồn hay vui, ngày nắng nỗi hay mưa rông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Là ngày buồn hay vui, ngày nắng nỗi hay mưa rông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Xin chào mừng các bạn đến với đồi cỏ Vinh Quý. Yeah. Có một cái khoảng thời gian trong năm thì cỏ nó sẽ màu xanh như thế này. Còn khi mà vào hè và nắng nhiều hơn thì toàn bộ cái đồi cỏ này nó sẽ chuyển sang cái màu vàng cam rực rỡ rất là đẹp. Các bạn có biết là ở Cao Bằng á, là quê hương của một vị anh hùng thiếu niên mà thời nhỏ là chúng ta ai cũng học hết. Dạ, Kim Đồng. Anh Kim Đồng. Anh Kim Đồng, chính xác. Rồi anh Kim Đồng tên thật là Nông Văn Dền. Nông Văn Dền. Anh là một thiếu niên dân tộc người Nùng, sinh năm 1929. Và quê hương của anh là ở Hào Quảng, Cao Bằng. Trong kháng chiến thì anh là một giao liên trẻ tuổi. Và anh cùng với đồng đội của mình có cái nhiệm vụ là hàng ngày thì đưa đón cán bộ Việt Minh cũng như là giao thư từ. Cho nên là dựa vào cái việc là ở Cao Bằng là quê hương của anh Kim Đồng, một cái giao liên rất là nổi tiếng, thì chúng tôi quyết định là các bạn sẽ chơi một trò chơi có tên là Tổ Giao Liên Vui Vẻ. Và trò chơi này sẽ quyết định bữa ăn tối của các bạn. Nhiệm vụ của hai đội đó là phải truyền tin cho nhau mà không sử dụng giấy bút, chỉ được sử dụng trí nhớ. Người đầu tiên của mỗi đội sẽ nhận được một câu danh ngôn, sau đó ghi nhớ và truyền lại cho đồng đội của mình. Cứ lặp lại cho đến khi người cuối cùng báo lại đáp án chính xác cho ban tổ chức. Rồi, ok chơi chị ơi. Bây giờ chúng ta chơi ha. Dạ, sẵn sàng. Lý tưởng là ngọn đèn sáng chỉ đường. Không có lý tưởng thì không có phương hướng xác định. Không có phương hướng thì không có cuộc sống. Lev Tolstoy. Cái tôi và sự hiểu biết tỷ lệ nghịch với nhau. Hiểu biết càng nhiều, cái tôi càng bé. Từ từ. Dài lắm. Cái tôi và sự hiểu biết tỷ lệ nghịch với nhau. Cái tôi đưa đây để đọc luôn. Cái tôi và sự hiểu biết tỷ lệ nghịch với nhau. Hãy cháy lên đi, lửa thiên cao nguyên, lửa cháy lên qua. Anh ơi, người ta chạy nào. 5, 4, 3, nhắc lên 3 cho vô mẫu dâu. Tụi cháu tôi không có nhà. Không có nhà thì mẹ trồng cây trái. Ông bà vào nhà máy, ông bà vui cây cày. Cái tôi và sự hiểu biết tỷ lệ nghịch với nhau. Cái tôi càng lớn thì sự hiểu biết càng bé. Cái tôi càng nhỏ thì sự hiểu biết càng lớn. Bậy Alexander. Trời ơi, với nhau. Cái tôi càng lớn thì tỷ Alexander. Let Tolstoy. Lý tưởng là đèn sáng chỉ đường. Lớn tí. Lý tưởng là đèn sáng chỉ đường. Không có lý tưởng thì không có phương hướng. Cái tôi và sự hiểu biết tỷ lệ nghịch với nhau. Cái tôi càng lớn thì sự hiểu biết càng bé. Cái tôi càng nhỏ thì sự hiểu biết càng lớn. Alexander, hiểu không? Rồi. Lẹ đi em, lẹ đi. Thông minh lắm, hiểu à? Cái tôi và sự hiểu biết tỷ lệ nghịch với nhau. Đúng. Cái tôi càng lớn thì sự hiểu biết càng nhỏ. Đúng. Cái tôi càng nhỏ thì sự hiểu biết càng lớn. Alexander. Hiểu không nữa? Hiểu không? Không có được. Không có sự hiểu không? Ý thì đúng nhưng mà chưa hoàn toàn chính xác. Và tác giả sai. Xuống em. Xuống hết luôn đi để anh nghe lại. Xuống hết. Alexander mà. Không có ông nào mà Alexander. Ông Lev Tolstoy nói câu này: lý tưởng là lẽ sống chỉ đường. Rồi ngâm thơ luôn. Lý tưởng là ánh sáng chỉ đường. Trời ơi, cái này đâu. Lý tưởng là ngọn đèn dầu chỉ đường. Đúng. Lý tưởng là ngọn đèn điện chỉ đường. Lý tưởng là ánh sáng chỉ đường, đèn dầu chỉ đường, đèn điện chỉ đường.
Tôi lụi em bây giờ, em nói cái gì vậy? Em bị chó dí em quên rồi. Còn em đổ ngừ. Lợi đi. Câu khác. Khi mọi thứ dường như đều chống lại bạn, Khi mọi thứ dường như đều chống lại bạn, hãy nhớ rằng máy bay cất cánh ngược gió, máy bay cất cánh ngược gió, không phải theo chiều gió. không phải theo chiều gió. Henry Ford. Henry Ford. Học hỏi là vật trang hoàng trong cảnh giàu sang, là nơi trú ẩn trong nghịch cảnh, và là nguồn dự trữ lúc tuổi già. Aristotle. Chào anh. Anh lên. Đi ra cho đội ta chơi. Đội chậm chạp. Khi mọi thứ đều chống lại bạn, bạn phải nhớ rằng Nhớ gì? máy bay đang bay theo chiều gió. Bay chiều gió làm sao? Theo chiều gió. Xin lại. Henry Ford. Lại đi cho chắc cô. Lại đi có một lượt thôi à. Cho em lại đi. Khi mọi thứ đều chống lại bạn, Học hỏi là lúc trang. Là vật trang hoàng trong lúc giàu sang. Học hỏi là vật trang hoàng trong lúc giàu sang. Là nơi trú ẩn trong lúc nghịch cảnh. Là nơi trú ẩn trong lúc nghịch cảnh. Và là nguồn dự trữ lúc tuổi già. Lúc tuổi già. Buôn tác giả đề xuất. Cái gì vậy quay? Tác giả, đúng không? Học hỏi. Em cập nhật trước nha. Vật phẩm là Trời ơi. Chết rồi, đội tôi chết rồi. sao nãy giờ chưa xong nữa trời. Hãy nhớ rằng máy bay cất cánh ngược gió, không phải theo chiều gió. ngược gió không phải theo chiều gió. Henry Ford. Henry Ford, nhớ Henry Ford nha. Henry Ford. Khi mọi thứ dường như đều chống lại bạn, hãy nhớ máy bay cất cánh ngược chiều gió. Khi mọi thứ dường như đều chống lại bạn, không phải theo chiều gió. Henry Ford, theo chiều gió, ngược chiều gió. Hãy nhớ khi mọi thứ dường như đang chống lại bạn. Ủa Quy làm gì lâu ta? Quên tác giả anh ơi. Tác giả Aristotle. Anh Sư Lâm Đồng Nai đã chinh phục ích mong đời mình. Anh Sư Lâm Đồng Nai đã cho đời càng thêm sôi vui. Tràn cho đầy chở ở Đồng Nai. Giá rẻ đôi. Đôi khi mình hay da dẻ, đôi khi mình tưởng mình khỏe, nhưng mà mình thật không khỏe. Hãy nhớ máy bay cất cánh ngược gió, không phải theo chiều gió. Thành công mà mỹ mãn. Khi mọi thứ dường như chống lại bạn, hãy nhớ máy bay cất cánh ngược chiều gió chứ không phải thuận chiều gió. Henry Ford. Nội dung gần đúng 95%. Trời ơi, là nó là đúng rồi. Đúng. Chưa, nhưng mà luật chơi từ đầu là phải đúng từng từ từng chữ. Vậy giờ mình làm lại lần nữa không? Bên kia là tính. Được không? Có được không? Được. Xuống. Nhanh. Vô. Nguồn dự trữ lúc về già. Học hỏi là vật trang hoàng lúc giàu sang. Là cái gì trong nghịch cảnh? Là nguồn dự trữ lúc tuổi già. Aristotle. Cái gì trong nghịch cảnh á? Là nơi trú ẩn. Máy bay cất cánh Máy bay ngược sao? chiều gió. Cuốn theo Không chiều phải gió. theo chiều gió. Chiều gió bay đường nào mình đi đường đó. Harry Potter. Harry Potter. Henry Ford. Khi mọi thứ Harry Fortuner. Học hỏi là vật trang hoàng trong lúc giàu sang. Là nơi trú ẩn trong lúc nghịch cảnh. Và là nguồn dự trữ khi về già. Aristotle. Sai 3 chữ. Chưa được. lại mấy này sai nè. Tôi nói không sai chữ nào chưa á. Khi mọi thứ dường như đều đang chống lại bạn, hãy nhớ máy bay cất cánh ngược chiều gió, không phải theo chiều gió. Henry Ford. Sai 4 chữ. Vẫn chưa chính xác. Ủa vậy hả? Cái trai chữ nào chứ ta? Anh biết xem sai chữ nào không? Ok. Trang hoàng trong cảnh giàu sang. Aristotle. Học hỏi là vật trang hoàng trong cảnh giàu sang. Là nơi trú ẩn trong nghịch cảnh. Và là nguồn dự trữ lúc về già. Chấp nhận. Ôi! Yeah.
ưu việt hơn người khác. Dốc mày Sự cao quý thật sự này nằm trong việc lêu bèo Ernest Hemingway. Rồi nhìn xít lạ. Hemingway. Chị ơi, chị có quà cáp gì cho con tôi không? Chị có nghe con em nói. Ủa, Cho em đọc lại một lần nữa đi. Chúng ta càng tiến bước trên đường đời, Chúng ta càng tiến bước trên đường đời, mọi việc lại càng khó khăn hơn. chúng ta càng tiến bước trên đường đời, mọi việc lại càng khó khăn hơn. Nhưng chính trong khi chống lại gian khổ, chống lại gian khổ. Hemingway. Chẳng có gì cao quý hơn. rồi sao nữa? Chẳng có Rồi sao nữa? Chẳng có gì cao Có quý cái gì không? Hả? hơn người khác. Trong việc hơn người khác. Em đọc gì tùm lum. Chẳng có gì cao quý hơn trong việc hơn với người khác. Chẳng có gì cao quý hơn. Không có gì cao quý hơn việc hơn người khác. Không phải. Má chờ con hoài, mà sức mạnh má đợi con mãi, Thôi bây giờ đọc em con đọc cái không câu có này. về. Hiếu ơi, đừng kỹ quá, tới đây cũng chết à Hiếu ơi. chúng ta càng tiến bước trên đường đời, Chúng ta càng tiến bước trên đường đời. mọi việc lại càng khó khăn hơn. Trước hai câu. Chúng ta càng tiến bước trên đường đời. Đó là lũ quỷ. Chúng ta càng biết trước trên đời. Chúng ta càng tiến bước trên đường đời, mọi việc lại càng khó khăn hơn. Chúng ta càng tiến bước trên đường đời, mọi việc lại càng khó khăn Mọi hơn. việc lại càng khó khăn hơn. Chúng ta càng tiến bước trên đường đời. Chẳng có gì cao quý hơn. Trong việc ưu việt hơn người khác. Dạ. Mà sự cao quý thật sự nằm trong việc vượt lên chính bản thân mình. Chắc chưa? Ernest Hemingway. Chẳng có gì cao quý trong việc ưu việt hơn người khác, mà sự cao quý nằm trong việc vượt lên trên bản thân mình. Ernest Hemingway. Sai 3 chữ. Sai 3 chữ nữa ra. Chúng ta càng tiến bước trên đường đời, mọi việc càng khó khăn hơn. Rồi gì nữa? Hết, nói tới 2 câu vậy thôi. Chưa. Học từ câu. Ôi trời ơi. Nhưng chính trong khi chống lại gian khổ, Nhưng chính trong khi chống lại gian khổ, mà sức mạnh nội tâm của con tim được hình thành. nhưng chính trong khi Chống lại gian khổ, chống lại sân khấu mà sức mạnh nội tại mà sức mạnh nội tâm của con tim được hình thành. Nhưng chính trong khi chống lại ma con già rồi, ma cũng già rồi, mà sao mệt mỏi quá. Câu này nó lủng củng lắm. Mà sự cao quý thực sự ở việc. Nói câu sao thôi. Sự cao quý thật sự. Sự cao quý thật sự là sao? Nằm trong việc vượt lên chính bản thân mình. Tôi nhắc lại cho ông nữa. Mà sự cao quý thực sự. Ôi thần linh ơi. Chẳng có gì cao quý trong việc ưu việt hơn người khác, mà sự cao quý thật sự nằm trong gì vậy? Từ từ. Nằm trong việc vượt lên chính bản thân mình. Nằm trong việc vượt lên chính bản thân mình. Dư 2 chữ. Cái gì vậy? Chắc tôi đúng vậy mà. Vô nè anh ơi, vô. Em trả lời cho chị biết đó. Rồi em trả lời đi. Chị phải nhắc bài một câu thôi. Ok, Chúng ta sống trên đường đời. Vậy thôi vậy. Tại sai. Chúng ta phát triển. Giống như con thiêu thân lao vào của Chúng ta càng tiến bước Ơi vậy. thì phải bước chậm chậm. Tôi xin phép cho anh được gieo mình vào ngọn lửa này để anh tỉnh táo lại. Ladies and gentlemen, chẳng có gì cao quý trong việc ưu việt hơn người khác. Hay quá. Sự cao quý thật sự là buồn này, mưa ngày nắng ngồi hay mưa dọc trong nằm ở việc vượt lên chính bản thân mình. Chính xác. Khoan xin lỗi, tác giả là ai? Ernest Hemingway. Ernest Hemingway là một đáp án chính xác. Hay quá mày ơi. Rồi như vậy với trò chơi này thì đội nào là đội chiến thắng ạ? Đội cao nhân à. Có bao giờ mà chơi trò chơi này mà vị trí thứ 3 vậy chắc sao vị trí thứ 2 không? Sao vậy? Tại vì
Anh nói xong anh quên. Anh quên, cái chạy anh hỏi Quyên, anh xuống anh quên lại, tôi nhắc lại câu trước anh mới nói được câu sau. Cái dắt em cái hồi cái anh quên luôn câu anh hỏi câu gì luôn. Phải lên hỏi lại bên đây. Bên đây được có Hiếu thôi, bên đây thì tẩy tóc 4 lần là thuốc hóa chất nó cũng thấm vô não. Còn em thì thẩm mỹ cả 20 lần rồi cho nên đầu óc cũng không nhớ gì. Rồi như vậy thì là đội cao nhân sẽ là đội giành được bữa tối ngon lành hôm nay. Chúc mừng các bạn. Dạ, cho em đổi bệnh nhân. Tối tụi em ngủ ngoài trời quỳ gió thế nào ngày mai cũng bị cứng ngừ. Cho nên tụi em muốn đội là bệnh nhân. Bệnh nhân ạ. Dạ. Chơi thôi, nó chơi thôi chứ còn cái chữ kia cao thủ cũng hay mà. Không à, bệnh nhân nó thích hợp tụi em hơn. Rồi nói chung là cái đội mà tên không ổn định là đội thua. Đội thắng là đội cao nhân. Xin mời các bạn di chuyển. Chúng ta sẽ di chuyển một quãng đường khá dài và chúng ta sẽ về đến một cái làng đá rất đẹp là làng đá Khuổi Kỳ. Đây là một cái làng đá cổ 400 năm tuổi. Đó. Và chúng ta sẽ dùng bữa tối cũng như là ngủ ở đó ha. Đi về làng thôi, đi về làng rồi. Đầu làng con chim sáo nổ nổ rồi. 7 năm chưa cưới sẽ chia tay. 20 giờ thứ 5 thứ 6 2 tuần trên Vion. Đói bụng quá. Ê, đạm gì anh em ơi. Đói quá. Với những gì đã trải qua chúng ta biết vị trí mình chứ hả? Dạ biết. Đúng vậy. Bên trái mà anh nhỏ. Đúng vậy. Wow. Không nhục. Wow, không nhục kìa. Anh ơi, cái này không nhục phải là cái này bị nhục nha. Ý, cũng có đồ lạ. Trời ơi, con sâu. Sâu tre. Sâu. Đó cái rùa đi. Sâu tre. Sâu tre. Là sâu bằng tre hả? là gì đó. Ăn thôi. Ủa sao nước canh gì mà không có rau? Canh này canh cái gì đó quên rồi. Ngót rau ngót. Rồi. Cải luộc. Rồi. Khâu nhục. Làm sườn. Cơm trắng, cá suối và heo bản. Dạ. Còn bên em là đây một con sâu làm rau nồi canh. Đây một con sâu làm rau nồi canh. Ba con lượm. Ba con. Bây giờ tên đội em là một ba con sâu làm rau nồi canh. Rồi. Mời cả nhà. Rồi cái món của đội thua là đậu rán thì quen thuộc rồi đúng không ạ? Dạ. Nước luộc rau cũng không xa lạ gì. Dạ. Tối nay các bạn có thêm một cái món đặc biệt. Thật ra món này là món đặc sản ở địa phương, đó là món sâu chít rang. Sâu chít rang. Làm phải lột cái cây ra đúng không? Đúng rồi. Em có coi trên mạng cái mùa nó. Ủa mình rửa tay trước khi ăn chưa? Đúng rồi. Sạch sẽ quá trời. Thôi, ba con sâu thật là đoàn kết. Ăn thôi. Ăn thôi. Ngon quá. Mời yêu nha, xin chào mọi người đang đến với kênh Ba Con Sâu Làm rau nồi canh. Đó, ngày hôm nay ba chúng tôi sẽ ăn thử cái con sâu này nha. Đó, cái này gọi là sâu chít nha mọi người. Đó, cái này là rất là hiếm nha. Cái này là giống như chiên với lại lá chanh. Đúng. Nó rất là béo, cắn vô cái ruột nó sẽ xịt ra trong cái vòm họng của mình. Nó tạo cái cảm giác béo ngậy và thơm. Có mà anh sao em ăn cái ruột rỗng mà. Có mà anh sao em ăn cái ruột rỗng mà. Xóa cho em tại đây nha.
nổi rồi. Mềm quá. Có cải chua rồi nữa. Con nhục này là thời gian nấu bao lâu mẹ? Đậu cái này nhiều công đoạn lắm á. Dạ. Em thấy cái gì coi mấy cái clip là phải cột lại thì lum thôi. Sau đó là chiên, sau đó xong cắt ra, xong ập vô cái tô, xong cái đem mình hấp lên, sẽ ấp ngược lại mới ra này. Dạ. Chỉ có những người cao nhân như mình mới ăn được này thôi. Dạ. Còn mấy bệnh nhân thì ăn mấy món đó. Em đang ăn món gì vậy? Chào mừng các bạn đang đến với kênh Buổi Chay Thanh Đạm. Của chúng em. Hôm nay mình ăn chay gồm đậu hũ nè, và canh nè, canh rau luôn. Đó, nguyên một tô rau là có một cọng rau thôi. Quá là ngon luôn. Ê, không nhục làm sao vậy? Nó bị lạ lắm. Đâu coi biết được gì. Con gì? Anh biết không nhục không? Cái gì? Anh biết nhục không? Không. Đã nói rồi, không biết nhục không ăn. Không cho ăn. Biết nhục. Không biết nhục ăn mới biết nó làm sao. Hồi lúc mình trước khi mình chơi ban tổ chức nói gì nhớ không? Dạ nhớ. Không thèm, đây có sầu chít rồi. Ngon không? Ăn bữa ăn đùi gà không? Wow. Hiếu riết hư à, con sâu mà thành cái đùi gà luôn á. Hiếu ơi, đó là ảo giác. Không ngon thật sự luôn á nha mọi người. Sầu chít này ngon thiệt luôn á. Ngon quá. Ngon quá mà. Trời ơi. Đây là đậu hũ nhồi thịt. Ủa? Ở trong có rất là nhiều thịt bằm trắng rồi, cái là thịt béo ngậy bên trong. Wow. Của anh là nhồi phô mai. Dạ. Còn không? Của em nhồi gì ạ? Của em nhồi bánh su kem. Wow. Ăn cơm mà bánh su kem. Nói chuyện cho nó hợp lý một xíu. Cái mà sống đời mình dạy hoài, lập kênh bữa giờ cái 4 follow cho nó. Là ba đứa mình. Như là chị Thắm nữa. Bà Thắm bà follow, bà theo dõi tụi mình. Tôi làm mến. Tôi nằm xóa kênh. Tự ăn cái heo chưa? Heo giòn luôn. Ngon. Ê, dở quá nè, bây giờ mình nhận vô. Nhận vô đi, nhận vô đi em. Cho đồ hàng nha. Ok. Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ làm món đậu hũ nhồi sâu chít. Đúng rồi. Đó, mình bỏ sâu chít vào đây. Mình cứ nhận như nhận bánh mì đó. Đó. Sau đó thì mình bỏ một cọng rau răm cũng được nhiều, chúng ta có 3 cọng. Giống như là rau răm, rắc muối tiêu vậy đó. Đúng rồi. Rau xanh. Xong rồi mình chấm vô nước mắm. Đó, mình ăn thử nha. Tốt mà. Dở nha, dở luôn. Bên đó cái người mà gọi là ít được đi mà được ít được ăn nhất là bạn Hiếu. Xong vô cái đội của không biết cái gì ra gì luôn. Sáng ra đâu biết ăn gì đâu. Như thường lệ. Không được trải nghiệm rồi còn bị dạy hư nữa. Tập nào cũng vậy. Hôm nay là cái gì? Hôm nay bài học của chúng ta là cho dù khổ như thế nào chúng ta phải lạc quan. Đúng không? Đúng. Phải tích cực vô. Ăn ngon thì nó cũng một bụng, ăn dở thì nó cũng một bụng. Miễn sao đầy bụng là được. Ê, cái canh không niêm luôn á. Nước luộc rau không phải canh. Nước luộc rau. Nước luộc thôi. Nước luộc rau rồi bỏ hành vô chi vậy? Đúng rồi, hành luộc phải luộc luôn. Chắc bếp còn dư hành. Nó nhạt như mặn miếng của anh từ sáng tới giờ luôn. Thôi cái bụng mình ổn hết rồi đúng không ạ? Dạ. Cho cảm nghĩ ngắn về cái bữa ăn đi ạ. Nhiều món hoành tráng, ngon. Em lần đầu tiên ăn có món khâu nhục mà ở ngay cái vùng đất đặc biệt này á. Tại vì đường em khâu nhục em ăn ở trong thành phố Hồ Chí Minh thì nó sẽ nêm vị ngọt hơn. Với lại là nó sẽ không có bỏ nhiều cái lá hương vị hơn ở đây. Ở đây có một cái loại lá mà nãy giờ em hỏi anh Giang không biết loại lá là gì mà nó gây ra cái vị chua chua. Nó giống như là một cái dạng rau cải mà muối chua vậy đó, muối mặn vậy đó. Không ăn không hiểu đâu. Chưa. Lạnh chưa? Quê thì sao? Quê thì khó quê. Với lại hôm nay lần đi em ăn món này ngon, với lại là em ấn tượng với lại cái thịt heo bản xào với lại lá mắm mực. Bản thân em là lần đầu tiên được ăn cái khâu nhục luôn á. Trước là coi mấy cái clip trên mạng người ta cách làm thôi, mà nay thấy hợp lý đúng không? Dạ.
Ngon quá trời. Mà nó mềm nha. Ăn tới đầu nó mềm, nó ứa cái mỡ ra. Sao đội bên đây có ý kiến gì không ạ? Dạ, bữa ăn rất là thịnh soạn, sang trọng. Cái này là ăn chơi là ok, còn ăn no là một tội ác. Còn ăn no là một tội ác. Sao mà ngon. Không nghĩ là cái xào chín nó ngon đến như vậy rồi, nó mùi nó thơm. Mà lần đầu ăn mà sạch sẽ giống như vậy, quá đói. Rồi bây giờ chúng ta no bụng rồi ha. Chúng ta như thường lệ thì chúng ta sẽ bắt đầu bước vào một cái game để xem coi đội nào sẽ có được một cái chỗ ngủ có vẻ tốt hơn tối nay. Có vẻ tốt hơn. Thì, một bên cũng là bờ ruộng, bên bờ sông thôi, không có bờ vịt mới sợ. Bây giờ tôi hỏi lại là đội các bạn hiện nay là đang có tên gì? Tên là Ba con sâu làm rầu nồi canh. À, lại đổi tên hả? Đúng. Không, nhưng mà tụi em no rồi, bây giờ em đổi đi. Đổi lại thêm. Bụng no dạ chữa. Bụng no dạ chữa. Hả? Bụng no dạ chữa là gì? Ai biết. Bụng no dạ chữa là đi đẻ. Bụng no dạ chữa. Bụng làm dạ chữa đi. Không, ba con sâu làm rầu nồi canh. Vui. Ba con sâu làm rầu nồi canh. Bây giờ đội ba con sâu làm rầu nồi canh, các bạn đến giờ này vẫn chưa nản đúng không ạ? Không, chưa nản, rất là sung sức và hừng hực. Rồi vậy thì bây giờ các bạn hãy thể hiện một cái quyết tâm để bước vào cái game tiếp theo đi. Game này không cần trí tuệ, không cần trí nhớ luôn. Trời ơi. Vậy là hên xui rồi. Cần trí khôn thì bên kia. Nhưng mà vấn đề là chơi này phải có tư duy. Đúng, tụi em đã có câu slogan rồi thưa chị. Vô đây. Hiểu. Mắc cười không này để coi mắc cười không này. Ba con sâu làm rầu nồi canh, quậy banh trước khi ngủ. Thôi đấy, đã kết đạn. Không nói đến khúc này trước, không nói đến khúc này trước. Phải diễn. Tự nhiên diễn thêm. Nói chung là chúng tôi rất là hoan nghênh cái tinh thần của các bạn ha. Dạ. Rất là đúng tinh thần ha. Đúng. Rồi, bây giờ chúng ta chơi ha. Dạ. Chơi tại đây luôn. Vui quá, vui quá, vui quá. Rồi, trước mặt các bạn là 2 set ngủ demo ha. Ủa? 2 set ngủ demo. Chưa chưa. Cái gì mà mẹ đâu cần demo. Ngủ luôn. Thấy chưa? Trời ơi. Đây chính là gì? Sự quỵ ngã. Không phải vận vào người á. Này để ngồi sân mà nằm xuống là chỉ có ở ngồi sân thôi. Lưu nhân. Dạ, tiếp tục đi ạ. Trò chơi của chúng ta có tên là khéo co thì ấm. Khéo co thì lúc ấm. Lúc nãy là các bạn đã nói một ý rồi là khéo ăn thì no đúng chưa? Đúng. Dạ. Bây giờ tới trò chơi ngủ là khéo co thì ấm. Thôi mấy cái này sở trường. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chọn cặp đấu ha. Đấu 3 thắng 2 là xem như đội đã thắng. Đồng ý. Ok. Rồi. Em Rip. Em chọn Diệu Lâm. Vậy là em Danh Giang. Rồi. Khi có hiệu lệnh bắt đầu, cả hai thành viên sẽ tung mền lên và nằm ra, làm sao để mền phủ lên người mình nhiều nhất có thể. Ai được mền phủ kín nhiều hơn sẽ giành chiến thắng. Lúc mình bung này ra là mình đang đứng hay ngồi? Mình phải tung lên xong rồi mình chườn cái người ra phía trước. Là đứng đúng không? Đúng rồi. Ngửa úp là tùy mình ha. Tùy. Thẳng chân co chân thì tùy mình luôn. Nhưng mà quy định là phải nằm nha, chứ không có cái thu lưu vô đâu nha. Tuy là khéo co thì ấm nhưng mà không được co người mà là phải duỗi thẳng chân ra. Trời ơi. Đội mình toàn là dài gì sọc không à. Tụi em là dân người mẫu 1m8, 1m9 không thì làm sao có thể chơi được trò này. Ai 1m9? Đây. Hai đứa cộng lợi. Quy chơi được đi. Ok. Lấy hơn nè. Vậy là Quy với lại Tuấn đúng không? Rồi, xin mời anh Tuấn. Rồi, sẵn sàng chưa? Sẵn sàng. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cao. Cao này đúng rồi, đang đúng lực đó, đang đúng lực. Trời, ủa? Thôi, hỗ trợ. Cho cái hãnh diện coi. Chào gia đình. Nghe đụng đầu hả? Bị gì không? Cái đầu bị gì? Không có. Con cứu người. Khó vậy, sao tự nhiên cái của anh bay với người ta? Phải thẳng nha, phải thẳng người nha. Dạ đó. Rồi nhưng mà bởi vì á là ở lượt thi đấu này á là Kiều Minh Tuấn là không có dính được một miếng gì vô mà. Thôi bây giờ cho cặp khác đi. Vô. Đây.
đối thủ nhẹ cân nhất của em. Ê, rất khó, tại vì rất có Jennifer nha. Em có Jennifer. Ủa bên em cũng có vậy? Đáng là phải là Jennifer, chỉ Jennifer mới đúng chứ. Không thích. Nằm ngửa, nằm ngửa. Ok. Ngửa hả? Đâu em thải sao em thải trước, em đừng nhảy vô em thải cỡ em sao? Ủa? Mắc gì tôi phải thải thử. Nè, thải ba gì nha. Nè, thải ba gì nha. Em ơi, em muốn lưng vậy? Em muốn lưng hay gì mà em thải dữ vậy? Rồi chuẩn bị. Sẵn sàng chưa? 1 2 3 bắt đầu. Bắt đầu. Con anh ơi, đập đầu rồi. Khoan đập đầu rồi. Đập đầu rồi đâu á. Đập đầu rồi, em đập đầu rồi. Công nghệ đó. Nè, cao quá em đập đầu rồi. Rõ ràng. Có thước đo không chị? Có thước dây không? Không cần đó. Grid là trên gối chút xíu. Còn... Ủa cái gì vậy? Ủa gì vậy? Gì vậy? Đúng rồi anh. Đúng rồi. Có đừng. Hồi nãy lọt cái Hồi nãy là nó có lòi luôn rồi đó nè. Anh ơi. Nó quá rõ ràng rồi. Đúng rồi, thôi thua đi. Không, em bị đập đầu mà. Tôi kỳ vậy? Không thua được. Chơi lại đít ơi, chơi lại đít. Em thắng rồi. Thắng rồi đít. Nãy giờ chưa vui đít ơi. Nãy giờ chưa vui. Chưa vui hả? Đúng rồi. Vui. Em ơi. Chưa vô ra ngoài ngủ vui. Đúng rồi. Vui. Em ơi. Chưa vô ra ngoài ngủ vui. Nhỏ, vô đây con. Đây, sức trẻ, kinh nghiệm. 3 2 1 vô. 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 Em bỏ cái gì vậy? Cái gì hả? Ok chưa Huy? Ok anh ơi. Ê, chuối. Chuối hả? Trời ơi. Cái gì vậy? Nhưng mà anh chơi ok không? Trời ơi, hoàn hảo luôn á. Trời ơi. Không lòi một cái gì luôn. Quá trời hoàn hảo luôn á. Thôi cái này là độ này thắng là đúng rồi. Hồi nãy ra chưa gì hết là phải ra xào xuống ngủ rồi. Là có cái điềm là bắt ngủ ngoài rồi. Thấy không? Ai chị cho chơi một đợt 3 đứa. Cái này chơi giao lưu hay sao? Thôi bây giờ chơi giao lưu thôi. Rồi thích chơi giao lưu cũng được. Giao lưu nha. Cũng được. Nhưng mà kết quả lúc nãy có tính Không hay chơi không? bắn. Sao cũng được chị ơi, tụi em ngủ sao cũng được. Chị ơi, phải tính chứ. Ngủ đâu vậy? Trời ơi, tụi em thắng thua lắm. 3 người vô nha mẹ. Chơi đi. Chơi. Chiến thuật, ổn chưa? 1 tuyệt vời. 2 3 Vô. Vô. Gì chơi muốn lân hay gì? Chơi gì mà chơi kỳ vậy? Chơi thấy rõ ràng á. Coi bên đây nè. Chơi thải cao lên. 3 2 1 vô tụi em. Vô tụi em. Mấy đứa làm gì vậy? Làm trò vậy? Đâu rồi? Mấy đứa làm trò chơi gì vậy? tôi làm lại cái coi. Ai đấu tôi không? Em mệt quá, em nè. Rồi Anh ơi, cái lưng khổ ổn nha, chuẩn bị nha. 3 2 1 vô. Đó, thấy chưa? Tôi là hoàn hảo luôn á. Thở tay nè. Sao nhỏ nó không chạy luôn? Cái gì vậy? Thắng rồi mẹ ăn. Anh cũng biết gì, anh cũng chạy hùa thôi. Rồi kết thúc luôn được. Lấy cái này tối ngủ. Ủa chị ơi, ai cũng lấy miếng từ em ra, chị cắt miếng em là gì? Tiếp đi. Em không tâm lý để em diễn được luôn á. Cái gì? Thôi chị cắt nó được ok rồi đó.
Ra miếng cuối vậy. Đang miếng cuối vậy. Nhỏ đàn gà cắt miếng vậy. Đi các bạn. Wow. Hữu tình sau quá. 2 ngày vất vả, tức là chúng ta đi từ thành phố Hồ Chí Minh ra Nội Bài rồi di chuyển về Cao Bằng, thì tối đêm nay chúng ta đã có thành quả xứng đáng. Đó là những chiếu ngủ mỏng manh đơn sơ như thế này dành cho đội thua thua. Xin mời các bạn vào đây. Ôi, dễ dàng quá. Đây là nơi dành cho cao thủ. 3 con sâu, đúng thiệt, 3 con sâu nồi canh đang chờ sẵn. Wow. Trời ơi. Tối nay nếu có đường thì ăn những trái bắp chúng tôi đã chuẩn bị sẵn cho các bạn. Nướng chưa? Rồi hình như ở đây đã có ai ăn trước rồi nè. Nhưng mà đây không có gió nha, ok nha, ổn nha. Có nhưng mà nhẹ nhẹ thôi. Về không khí là ok, nhưng mà về lưng là cứng người luôn á, cứng nha. Rồi mời các bạn ngủ đi. Tại nhà đá mà hơi đá lên. Qua coi đội thắng sao chứ. Qua coi đội thắng nhà như thế nào. Rồi chúng tôi đơn sơ có thêm cái đèn chứ không có gì hết trơn. Nè, giường chúng tôi nè. Đó giường chúng tôi. Trong đây không có ngủ trên bàn bát quá vậy hả? Đây đúng rồi. Trời ơi. Wow. Cảm ơn nha. Đeo quê. Đây. Lãng mạn quá vậy. Ok. Nè, bây giờ tôi đố cậu, tại sao tôi chơi trò chơi chùm mà tôi thấy các cậu? Tại sao anh? Tại vì ở nhà tôi chơi với Destiny hoài môn đó. Hèn gì? Hai cha con cứ hai chùm con nít mà nó khoái chùm mình, cái ba mẹ thấy chưa ê cái chùm lại á. Hèn gì anh vô cái mồm ngon lành luôn. Ơi nằm gọn tôi hoài nó có lợi thế lắm. Ngủ ngoài đầu giường cái hũ vui ha. Cái này giống như là ấy ha. Trời ơi, gọi chiến bao lâu. Anh ơi, anh khỏe không? Khỏe. Ở chồng sao rồi? Trời ơi, mấy anh ráng làm tốt rồi về nha. Không, em nhìn lại ở chồng. Dốc nhìn của anh là em chồng á. Bậy. Nè cơm nè ăn đi. Anh ơi, vậy là 2 người cầm Jenny mà một con Jenny hên, một con Jenny xui nha. Mà chứ chưa hiểu tại sao tập này có 2 Jenny ha. Nhiều khi chương trình bày ra hai con có để khán giả suy nghĩ. Thế còn chương trình không làm gì hết bất ngờ. Quá khiếp. Rồi, 6 anh em ngủ đây sướng ghê. Đúng rồi. Nè. Nhảy gối. Vui vậy ta. Nhớ con tôi á. Tại anh với đấy tôi đi hay chơi mấy trò chơi này lắm. Thì ra là chị ấy. Chị vui vẻ quá ha. Chị vui vẻ, vui tính. Chưa đủ trễ hả? Ngủ thôi. Mai dậy sớm lắm đó. Ngủ đây em ơi. Ngủ thôi. Mai gặp lại. Ngủ ngon. Tạm biệt. Thôi ngủ nha, chúc mọi người ngủ ngon. Dạ, ngủ ngon. ngày buồn hay vui, ngày nắng nỗi hay mưa rông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm
khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Vui lên thôi anh em ta cùng rong chơi, nơi trên đi muôn nơi khắp trời không ngơi. Từ vùng núi đất đá để mình khơi bao la, ra đôi tay ta bay lên về xa vời. Và vào sóng với gió cứ cuốn đi, cuộc đời này đẹp lắm ta hãy cứ sống đi. Cùng nhìn về phía trước là một bầu trời đầy mơ ước, và tình yêu dành cho đất nước ta mang trong hành trình. Là ngày buồn hay vui, ngày nắng nổi hay mưa rông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Dù là ngày buồn hay vui, ngày nắng nổi hay mưa rông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Mình phải chập chờn hoài. Chập chờn vậy đó. Thấy tụi mình tàn tạ cái gì? Được đi ngủ là tiền muốn ngủ luôn á. Quay qua thấy nghe giật mình luôn á. Mắt thằng em nó sưng như hai hột nhãn rồi. Kiến cắn. Thuốc dầu đỡ đi rồi giờ chị lấy thuốc cho. Con mắt sao nó sưng như là trái nhãn gì đó. Rồi tới cái thời gian mà anh giết kiến nhiều hơn thời gian ngủ mà. Ghê. Bánh sấy luôn. Trời ơi chết rồi. Nè bôi tay trước đi, đợi chút xíu đi lấy thuốc. Qua là anh là người xuất hiện đầu tiên, cho nên cái nệm là anh thấy rõ lắm. Dạ. Cái này chắc dị ứng á, nhìn mắt này là mắt dị ứng ấy, không phải bị cắn hả? Mắt là bị trừng phạt. Qua nó ổn quá. Sao vậy? Trời ơi, hôm qua nó vô núi Mắt Thần. Nó nói xấu chú nhớ không? Đúng rồi, nó tị hiềm với Mắt Thần. Trời ơi, giờ bây giờ nó thành mắt mập luôn thôi. Thật ra tôi đi nhấn mí. Nói chị tá thêm thuốc dị ứng nha. Cái này là rất bị dị ứng chứ không phải bị cắn. Đúng rồi, em thấy giống như nổi mề đai này gì. Bị mề đai. Chúng tôi xin phép đứng xa xa một tí. Các bạn đang có mặt tại làng đá Khuổi Ki, Cao Bằng. Đây là một ngôi làng đã 400 năm tuổi. Trong quá khứ, khi nhà Mạc lên đất Cao Bằng để xây dựng các công trình để phòng thủ, những ngôi nhà bằng đá được xây lên như những pháo đài rất vững chãi. Ngôi làng này được xây nên bởi đồng bào người Tày ở Trùng Khánh. Người Tày có tập tục thờ đá. Họ quan niệm xem đá là cội nguồn của vũ trụ, là trung tâm của sự sống. Trước đây, nơi này được xây cất hoàn toàn bằng đá. Còn bây giờ, để thuận lợi cho cuộc sống, người ta cũng sử dụng thêm các vật liệu khác. Và sáng hôm nay, chúng ta sẽ chơi một trò chơi liên quan đến đá. Thử thách sau đây mang tên xây thành đắp lũy. Hai đội lần lượt cử từng người thi đấu theo cặp. Mỗi người sẽ đeo một công cụ kích điện massage lên tay. Các bạn phải xếp chồng đá của mình lên cao nhất có thể. Nếu tất cả số đá được sử dụng hết, đội nào xây tháp đá cao hơn sẽ giành chiến thắng, hoặc đội nào làm đổ tháp đá của mình trước sẽ thua cuộc. Và cái game này quyết định ăn sáng nha. Rồi, sáng ngon không chị? Ở đây có món đặc sản bánh cuốn Cao Bằng. À, bánh cuốn Cao Bằng, bánh cuốn bánh xương nhả rồi, bánh xương rồi. Vô. Hỏi tinh thần ngôi, tao là thần. Bớt rồi đó. Ta sẽ thắng ngư. Bớt thấy rồi đó. Ba con sâu cố lên. Ba con sâu, đừng làm rau nồi canh nữa. Đừng để làm sâu nồi canh. Sáng nay vẫn là ba con sâu hả? Chúng tôi là bây giờ là có đá cho nên cần sự vững chãi, cho nên đội tụi em quyết định là đội thở hô. Yeah. Ôi, nặng quá. Trời ơi. Rồi, bây giờ thôi luôn. 3, 2, 1, bắt đầu. Cố lên ơi. Cố lên. Không có chơi đá đó. Cố lên. Không có chơi đá đó. Bóc lộn. À, là lộn thôi mà. Tại đá giống nhau quá, thiết kế làm có tâm. Ủa chạy đi. Phải làm chân ba chân mới cao được. Trời ơi.
chừng ảnh cao hơn anh á. Coi chừng ảnh cao hơn đó. Nhưng mà bên đây còn chân vững mà lo gì. Hai anh đang ok nha. Ơi. Rồi. Thôi. Anh đi cái cục đá em nghĩ hết giờ rồi. À gió ha. Rất là thua hả? Nãy quyết định rồi Cục mà. đá chứ đâu phải là do ấy đâu. Gió gì cũng vậy hết trơn á. 3, 2, Điện mà, sung điện mà. bắt đầu. Ây da, sao nó mạnh nhất, nó nhức dữ vậy? Ây da. Ôi nó lộ cơ bắp ra luôn rồi. Mạnh chuyện đó. Nó xuống giò đó. Nó có cái nhịp của nó đó. Ủa, cầm không nổi luôn. Chị bẻ tay hả? Trời có ma. Sao mà biết? Canh cái nhịp. Em mở cái áo lên nó rít. Nó được đều luôn à? Ủa gì vậy? Em làm quá làm cái chuyện đó. Dạ cái siết đó, cái sấy nòng của nó đau ghê. Thấy nào à? Cái sấy nòng của nó đó. Đúng rồi nè. Sấy đều lâu lâu sấy cái là sấy Nè, đều. nó đang sấy nòng nè, có nè. Đó, nó rút lên mà nó tạch rồi nó rít lên cái tạch. Cầm cái viên nào? Cầm viên nào để nó hỗ trợ? Sao khổ vậy? Vậy cái này vô trọng mới đúng. Đúng rồi. Quen rồi. Đừng ném đá tôi. Bác sĩ, thằng em tôi bệnh nhân án sao rồi? Đây là một trường hợp đặc biệt. Tai biến muộn. Trời, khả năng sẽ tái đi tái lại nhiều lần. Đây. Phần bằng dưới. Giờ ghê quá, sao nó đau dữ vậy? Nó sẽ có những cái cú tuyết. Sao anh lên 14 vậy? Thì lên 14 để cho nó bước qua luôn. Anh nói nó lên 16 rồi. Em cơ nhiều quá phải lên 16. Anh, cho em lên 16 luôn. em chấp anh luôn, anh sợ chấp 17 nè. Trời anh ơi. chơi không? Ngon à. Em 18 nè. Em 18 nè. Maximum ra. Mát bóng kéo. Trời ơi. Mát cây luôn. Mát rồi. Đau cơ quá. Mai nó bốc khói. Ê sao nó đau quá vậy, sao nó kiến đau quá vậy? Ai biểu dặn lên tới 19. Từ thở đều. Đẩy cái này sáng vô tí nè, đẩy tất cả toàn bộ hệ thống sáng vô. Quá vậy. Bền quá. Không để đó lên trước đi. Toàn bộ hệ thống sáng vô. Bên kia thua rồi. Thua gì? Chưa. Bên kia thua chắc rồi. Thua. Vô đây. Bà để cục này lên nó ăn rồi. Con kia ơi, này hỡi con kia ơi, lên đi em ơi. Nó lên được nữa mà em không lên được. Được chứ anh, điên khùng. Em là qua cái dốc sự nghiệp rồi. Điên. Nhẹ từ từ. Đau quá Hiếu ơi. Ây da. Anh bình tĩnh rồi, ok Hiếu. Chịu hết Em nổi rắc đúng không? muối hay gì mà em rung như vậy? Ây da. Từ nhấp. Rồi. Được rồi. Chưa bà Ly. Chưa mọi người nè. Sự nghiệp của em đó. Trời ơi. Anh là vợ tôi. Ê sao giống như hôm qua hả? Hai bạn này chơi trước rồi tới tôi không cần chơi luôn á trời. Mẹ chơi chiêu đãi. Thì ra đội mình là đội thợ hồ đồ. Đúng. Tăng Tự nhiên. Sao vậy? Em đang nghe vậy? Tăng Tự nhiên. Sao vậy? Em đang nghe vậy? Lát nhớ tăng lên 18 nha. Đúng rồi. Nó đang gõ. Sao đâu? Cái đây nhầm nhò gì?
Dạ. Trời ơi, anh Giang nói với gà luôn kìa. Trời ơi, đẹp hình đẹp dạng quá. Trời ơi, đẹp hình đẹp dạng quá. Nó gõ. Ê, mẹ già vượt qua luôn hả? Đồ cảnh giới rồi. Mẹ già có cơ đâu bọn vượt. Đau lắm. Mà mình đừng nghĩ tôi đau. Mà vẫn đau nha. Nói với gà luôn á. Đau lắm. Đau nha. Cái mặt nó ít quá em phải lấy cục bự á. Cục này nè. Dạ. Má ơi, về xây dựng tổ ấm thì ai qua được ông già của tôi. Thấy chưa? Đó. Kinh nghiệm. Đây mà ngã thì tổ ấm cũng. Ê. Rồi, đứng nghỉ ngơi xíu đi. Ổn em, sao tức vậy? Tức đội mình hả? Có, không điều khiển được cái tay. Mẹ xây hết đá luôn hết trơn. Đá luôn đưa đầu sắt vô. Đúng. Xây viên đá từ đầu ấy đó. Xây viên đá từ đầu là đã sai rồi. Mẹ xây chứ ơi, như cái lỗ này hơi lỏng rồi mẹ ơi. Thì cái cuối cùng bạn sẽ cho viên lên ở giữa nè, hiểu không? Hay, thấy chưa? Dày rồi sao lên? Anh hy vọng không? Không. Trời ơi, bình thường. Vô cơ à? Hay quá. Được em ơi. Được, cân bằng rồi. Hay quá. Đừng có động về nó nha. Mà cục sau để đây mới là lo nè. Em rớt trước, em ơi, bên đó rớt. Không bao giờ rớt được. Rớt. Trời ơi. Được, còn nước còn tát. Hiểu, được em. Được. Rồi, vô cái góc đi. Kiếm góc đi. Chắc mình kết thúc cuộc chơi luôn cho họ xếp đấu công ha. Hay quá em ơi. Lên tiếp rồi. Làm đang thấp hơn mình mà lo gì? Trời ơi, dạ. Trời ơi, mẹ già kêu nãy giờ cao nhất á. Thôi thua đi, không bằng đi. Còn nó còn tán mà anh. Còn nước còn tán. Hay quá. Đúng rồi. Mẹ ơi, cao quá. Lên được không? Rồi đó, xong. Hết đá luôn. Còn cục nữa hay là chơi luôn? Thôi mẹ ơi. Nghiêng rồi mẹ ơi. Nghiêng rồi. Trời, mình chơi hết đá. Nè. Ôi ôi, cái tay rung. Thôi tay rung rớt rồi, thua rồi. Chưa đổ. Cô chu này mẹ gãy rồi. Mẹ ơi. Ok luôn. Cái gì đây? Chân. Trời ơi, chỗ thợ xây ta đang làm. Chủ thầu đừng làm ý kiến gì đó. Tôi thấy có sự tác động vật lý nhẹ. Đây, bên kia sắp rớt rồi. Hiếu ơi. Hiếu. Thôi tôi thua rồi. Hay quá. Hiếu đã thắng nha. Vậy cũng thắng được, quá giỏi. Nể thiệt luôn. Nể thiệt. Vậy cũng vẫn thắng được. Rồi, vậy cũng chấp nhận được. Quá thiệt. Trong cuộc thi đắp lĩ xây thành sáng nay, như thường lệ, đội thắng là đội Cao Nhân. Các bạn sẽ được ăn bánh cuốn Cao Bằng có nhân. Đội Thợ Hồ cũng được ăn bánh cuốn nhưng mà không có nhân. Vậy cũng được rồi. Ok. Đây. Hai bàn tay của em đây em múa cho mẹ xem. Hai bàn tay của em như hai con bướm xinh xinh. Khi em đưa tay ra là đất không là đất. Đây hai đứa mình mới chơi đá xong. Chơi trò chơi liên quan tới đá nhân tạo. Đúng rồi. Cho nên cái dàn neo của mình gọi là ấy rồi. Vậy thì bây giờ có cách nào để mà làm sạch sẽ không anh? Có chứ em. Đó chính là lái bô chưa. Lái bô chưa vậy lái bô đi. Qua đây đi em trai của anh. Wow, bên mình có dịch vụ gì vậy anh? Bên đó dịch vụ rửa tay tự động. Đây, dịch vụ rửa tay đã tới rồi, mời em. Rồi anh nhẹ nhẹ thôi, anh bình tĩnh coi. Đó. Sau đó em ngửa lòng bàn tay của em ra. Đây. Sau đó nhiễu vào. Wow. Tôi hướng dẫn em cách rửa tay như sau. Wow. Chà hai lòng bàn tay. Chà mu bàn tay. Chà kẻ bàn tay. Chà đầu ngón tay.
Em ơi, rửa tay chứ không phải Ôi mà sạch quá mà thơm quá anh Huy ơi. Đó. Trời ơi, cái này nước suối nguồn đó. Ôi cái này mà ở dưới quê mà ra sông á có cái gáo dừa đó anh. Đó. Em quay đầu luôn không? Đó. Anh ơi. Rồi. Wow, thơm quá anh ơi. Chúng tôi đã rửa tay sạch sẽ các bạn thân mến. Muốn tay sạch thì phải xài Lifebuoy. Lifebuoy chưa? Lifebuoy đi. Lifebuoy. Rửa tay với nước rửa tay. Lifebuoy chưa? Lifebuoy đi. Rồi. Ôi dạ. Bao nhiêu lần? Anh nói bao nhiêu lần rồi? Sao hả? Chơi phải nhường em nhường Út. Em nhường rồi đó chứ. Thắng hoài. Ôi chào chị. Dạ em chào chị. Vâng, chị Dạ, chào các em. Xin phép hỏi tên thì em xưng hô à? Chị là tên là Bình ạ. Chị Bình à? Tức là các em toàn người nổi tiếng nên chị biết tên hết từng người rồi. Dạ, chị mặc bộ đồ đẹp quá. Dạ. Dạ chị ơi, hôm nay mình sẽ dùng món gì ạ? Hôm nay chị sẽ cho các em thưởng thức món bánh cuốn của Cao Bằng ạ. Wow. Dạ chị cho em phần đặc biệt. Phần đặc biệt là sẽ gồm có một quả trứng với lại một cái giò, xong là bánh. Dạ. Dạ. Bánh có nhân không chị ạ? Nhân là có thịt nạc vai xay. Dạ. Ở đây chị đâu có bán gọi là không nhân nó, chị đâu bán bột không đúng không chị? Dạ thường chị làm có ai phụ trợ chị hay không? Nếu chị cần tụi em có thể ra tụi em phụ trợ chị. Dạ vâng. Ra phụ chị nào? nào? Anh siêng năng đột xuất vậy? Mình phải phụ vậy là mình mới được chị cho trái trứng chứ. Mỡ đó hả chị? Đó mỡ heo hả chị? Dạ mỡ heo ạ. Mỡ heo. Tức là mình quét qua nó đỡ phải dính ạ. Dạ. Trứng này trứng gà ta mình hay là trứng công nghiệp chị? Trứng gà ta luôn em. Dạ. Bột là từ bột gì vậy chị? Đấy là từ bột gạo em ạ. Bột gạo mình hả chị? Dạ vâng. Cái này là mình có truyền nghề không chị? Em học chị dạy cho miễn phí luôn đấy. Quá hay. Vui vui. Rồi, cái đó qua đây cho rít ngồi xuống đây. Chạy đây. Khổ quá. Đây, mình đã thua rồi còn chơi máy mình nữa. Kìa máy. Chị đừng. Đây. Đập trái trứng là của tụi em. Nghề của tụi em chị. Nghề của tụi em chị. Trời ơi Lâm ơi! Trời ơi Lâm ơi! Đúng rồi. Đúng rồi, em làm gì căng thẳng vậy cũng phải chết đè ra à. Cái gì mà không đó. Nè đẹp thấy không? Cái này là phải có sự so sánh. Đúng. Làm gì cũng phải sự so sánh. Bây giờ bóp vô nè. Thấy không? Ủa mà trứng ta đâu có đầy quầy ở đâu anh? Tay quay vẫn được. Miễn sao mình đừng để trứng chín quá thôi. Nó không có hấp dẫn. Em không thích ăn để tôi ăn. Đập trứng vô đây luôn ha anh? Đập trứng luôn, nó mới chín. Beautiful. Ôi. Hấp lạ quá rồi. Rồi. Cái này là tái, cái này chín rồi đây. Để cái dĩa vô. Lâm cho ăn này. Lâm chị đầu thua. Trời ơi. Này chị cho mà. Chị nào cho? Chị cho. Em ăn trứng sống. Ngồi đi. Đừng có cãi nghệ nhân. Làm là phải có nhân đàng hoàng, còn làm không nhân là phi bánh. Hiểu mình nói gì không? Hiểu. Đói quá đúng không? Là phi nghệ thuật. Là phi bánh. Để sao cho ok nha. Có nghĩa là khi mà mình làm cái gì sai ta kêu là phi nghệ thuật. Còn bánh thì làm không đúng thì là phi bánh. Phi nhân chứ. Quy. Ơi em đây. Quang đi. Sa đồ à? Mình đợi thắng mà anh. Người ta thua người ta mới đứng nói đi nói khùng chứ mình thắng nữa. Rồi Quy ăn đi tôi làm cho Quy cái này đó. Ôi ôi. Trứng thành chung gì ơi ngon quá. Rồi Hiếu nè, Hiếu vô ngồi đi. Ngồi dễ làm hơn. Đầy, một muỗng đầy luôn, đúng rồi. Một muỗng đầy bỏ vô. Bỏ vô. Xong rồi xoay. Khuấy rộng ra, đúng rồi. Hiếu khéo tay nha, Hiếu khéo tay nha. Khuấy rộng ra, đúng rồi. Đây, khéo tay á.
thấy nó phòng là chính đúng không? Ông bà mách bảo thôi. Ông bà mách bảo, nghe tiếng gì chưa? Thấy nó phòng là chính đúng không? Thấy nó phòng là chính đúng không? Rồi. Ok. Đó. Ê, nó khéo tay vậy? Khéo tay nha. Rồi, Hiếu ơi, cho cái trứng Hiếu làm ok nè. Ê, Hiếu không chừng là... Ê, Hiếu, anh thấy em không chừng đừng ráp đi Hiếu ơi, chuyện qua 3 bánh cuốn đi. Vậy hả anh? Ừ. Đó. Rồi, trời ơi. Đẹp nha. Con đã rửa tay rồi. Ê, bé này nó khéo tay đó, biết nấu ăn đó. Ngon quá anh. Ngon quá. Thực ra nó xếp quần áo nhiều quá cho nên anh làm được á. À. Các bạn đã dùng bữa sáng xong và no nê hết rồi đúng không ạ? Dạ. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau di chuyển qua động Ngườm Ngao. Ngườm Ngao động. Đây cũng là một địa danh rất nổi tiếng ở Cao Bằng. Wow. Rồi xin mời các bạn di chuyển Đi nha. Em chào chị Bình nha. Cảm ơn chị Bình rất nhiều. Em đã làm ra dàn sự. Cảm ơn chị. Chị phải nhớ rằng dù là ngày buồn hay vui hay nắng nôi hay mưa dầm có sao đâu chị em mình còn có nhau. Nhớ nha chị nha. Lạnh chưa, lạnh chưa? Con vô động. Lạnh chưa, lạnh chưa? Lạnh nha. Sao lạnh ngang vậy ta? Lạnh như cái miếng của anh Lâm mới gieo vậy. Thầy vô đi, miếng đậm lắm. Đậm lắm hả? Vô đi. Đậm như cục đá vậy. Gió nha, gió dữ ha. Nếu gió vậy là mình sẽ không bị ngọt. Đảo ha. Dạ. Gọi là khí đối lưu á. Dạ. Vậy là mình càng đi mình sẽ càng có lúa ra. Ồ, ghê quá hả? Ồ. Đẹp vậy? Ừ. Nhìn giống mấy sứa biển ha. Dạ. Mấy Việt Nam mới ra được cái đó. Tua á. Đẹp ghê. Cái gì vậy? Cái gì vậy? Ê. Chị ơi. Cái gì vậy? Vừa tới bắn đèn pin chiếu thẳng hết cả hồn. Dạ thưa chị thân mến, tụi em là chương trình 2 ngày 1 đêm. Ngày hôm nay được vinh hạnh mình về tại Cao Bằng thì không biết ngày hôm nay chị sẽ có những thông tin gì mà hỗ trợ tụi em chứ tụi em cũng không biết nhiều. Vâng, chào các anh nghệ sĩ ạ. Em tên là Thúy, là hướng dẫn viên tại động Ngườm Ngao thuộc công ty cổ phần du lịch Cao Bằng. Thưa với các anh ạ, về thông tin của động Ngườm Ngao, động Ngườm Ngao nằm trong lòng núi Đá Vôi, thuộc xóm Khuổi Kỳ, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng. Tổng chiều dài trong động Ngườm Ngao hiện nay là 2.144 m và gồm có 3 cửa hang động. Và tại sao gọi là động Ngườm Ngao ạ? Theo tiếng từ tộc Tày thì Ngườm gọi là hang và cũng gọi là động. Còn Ngao thì xưa kia tương truyền là người dân họ nghe được những tiếng gầm nó phát ra từ trong hang động. Tiếng đấy là tiếng con hổ gầm đấy ạ. Vâng, nhưng thực ra nó là một cái dòng suối ngầm ở trong động Ngườm Ngao thôi. Và nếu vào mùa mưa ấy, mùa lũ ấy, thì nước suối này đến nhiều hơn. Và chỉ đứng ở cửa động là cửa vào thôi thì tất cả những du khách đã nghe được rồi. Trừ mỗi con đường và đường điện là nhân tạo đấy ạ. Hiện nay động Ngườm Ngao tất cả hoàn toàn nhũ đá là thiên nhiên ban tặng. Và cũng đã được Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch công nhận là danh thắng quốc gia năm 1998. Và hiện nay là cũng là một trong những điểm đang nằm trong quần thể là công viên địa chất toàn cầu UNESCO nước Cao Bằng, được công nhận năm 2018 đó. Rất là vinh hạnh được dẫn cả đoàn các anh chị đi tham quan động Ngườm Ngao. Dạ cảm ơn chị. Dạ. Cảm ơn chị ạ. Hiện nay các anh đi vào trong động Ngườm Ngao mình cảm giác mát không ạ? Mát, rất mát. Rất mát không ạ? Nhiệt độ trung bình nó khoảng 17-25 độ C thôi. Mùa hè là mát mẻ và mùa đông là ấm áp. Dạ. Vâng, những nhũ đá này hình thù nó khác nhau. Nhũ đá trong động Ngườm Ngao nó sẽ là muôn hình vạn trạng. Có những nhũ đá thì đã được Hiệp hội Hang động Hoàng danh họ đặt tên rồi, như là cột trống trời này, cây san hô đá, cây vàng, cây bạc, thác vàng, thác bạc. Đẹp quá, giống như lồng đèn vậy ha. Động Ngườm Ngao có chỗ hẹp nhất và là cái trần động cũng là hẹp nhất. Trần động cao nhất trong động Ngườm Ngao cao khoảng hơn là 60 m cơ, tính từ mực nước lên. Còn trần động thấp nhất chỉ khoảng 1 m đây, lúc này đi qua rồi. Còn đứng ở vị trí này, theo tay em chỉ nhá, đây có hình con vật này, được gọi là hình con mãng xà luôn. Vâng. Vâng. Và đây, trước mặt mình đây gọi là thác vàng, thác bạc, đã được Hiệp hội Hang động Hoàng danh họ đặt tên rồi. Vâng. Dạ. Và đây,
là những cái giọt nước may mắn của độ ngầm ngao nhé. Các anh chị có thể hứng. Đây ạ. 1. Vâng. Và đến đây ạ, trên đầu của anh đây được gọi là một cái bầu trời trong độ ngầm ngao nhé. Đúng rồi. Vâng, đây ạ. Thưa với quý đoàn ạ, ở đây hiện nay chúng ta đang nhìn thấy cảnh đẹp nhất của động ngầm ngao và khu này là khu rộng nhất. Mọi người ơi, mọi người ơi, dạ. Đứng đây ạ. Ruộng bậc thang đây mọi người. Đây là khu ruộng bậc thang ạ, đặc trưng của đồng bào dân tộc miền núi đấy ạ. Em nhìn là em đoán được ruộng bậc thang liền. Vào đây, đứng ở vị trí này theo tay em chỉ đây được gọi là cây san hô này. Cây san hô. Và đây là con thuyền buồm này. Lá. Thuyền đó. Vâng. Mỗi người một cái tưởng tượng khác nhau. Xuống dưới này có hình ảnh bông sen ngược, đặc trưng của động ngầm ngao và cũng là biểu tượng ở trong động ngầm ngao luôn. Chuyến tham quan vừa rồi các bạn thấy thế nào ạ? Rất là thú vị ạ. Chỉ tưởng tượng bay xa. Không khí ở đây rất là mát lạnh, thoáng, đẹp, hùng vĩ. Hôm nay đi động ngầm ngao, trong lòng bỗng thấy tự hào quê hương. Cảm ơn các đại sĩ ạ, cảm ơn tất cả đoàn quay phim ạ đã đến với tham quan động ngầm ngao ạ. Vâng. Chúc cả đoàn chúng ta có một chuyến tham quan vui vẻ và ý nghĩa tại động ngầm ngao. Dạ cảm ơn chị. Và bây giờ thì chúng ta sẽ rời động ngầm ngao để đến với một điểm đến gần đây thôi. Đó là Thác Bản Dốc. Mời anh lên trùng thanh quê em. Dạ đường ban lộng động ngầm ngao thành sông mê cung. Ai chưa đến một lần núi Thiên Ca ơi, ơi. Cao vinh xanh đỏ đà đi, khu bảo tồn ngầm khê tâm ngầm, đến măng vàng lành phán ngầm côn. Núi măng thần thăng cảnh thiên nhiên, thổi trời đón cánh lên tổ cung, hồi tỏa hương vang quý thơ ngon. Mời anh đến quê em một lần, cùng cánh em săn lòng cơm chào đón ơi. Hay quá cô chú ơi. Các bạn vừa được thưởng thức tiết mục Trùng Khánh Quê Em, một tiết mục hát then đàn tính là loại hình nghệ thuật truyền thống của đồng bào Tày ở Cao Bằng. Và bây giờ để hiểu thêm về loại hình nghệ thuật này thì xin mời các bạn gặp gỡ với chú Lục Xuân Điều, là chủ nhiệm câu lạc bộ văn nghệ trung cao tuổi thị trấn Trùng Khánh sẽ giới thiệu với các bạn. Xin mời chú ạ. Xin kính chào các nghệ sĩ và các bạn khách gần xa đến. Tôi cũng xin giới thiệu qua về cái hát then đàn tính. Hát then đàn tính là một cái nét đặc sắc, nó vừa là dịu dàng, nhẹ nhàng và êm ả. Trong hội hè và các hội nghị, đàn tính nó có từ lâu đời. Cái đàn tính này ấy, giữ được đến hôm nay là nhờ hai ông. Một ông là Nông Quỳnh Văn, một ông là Bế Văn Phụng. Những cái làn điệu của các dân tộc Tày Nùng của Trùng Khánh là do ông Nông Quỳnh Văn giữ gìn lại. Dạ cho con hỏi là cái đàn này là cái bầu á là bằng gỗ gì vậy chú? Với lại nó có mấy sợi dây vậy chú? Làm bằng cái bầu, mà cái cán làm bằng cái loại gỗ rất đặc biệt. Ở đây gọi là mệnh tâu. Nó vừa nhẹ, nó vừa nhắn, nó vừa mịn. Đàn đến 3 giây. Hồi trước là ở miền Đông 2 giây thôi, còn miền Tây nó thành 3 giây. Miền Tây là từ thành phố Cao Bằng đến phía Tây ấy là miền Tây. Còn miền Đông là từ thành phố Cao Bằng vào đây là miền Đông. Bây giờ như thế này, chúng ta chắc gì mà có cơ hội mà được may mắn để mà đến thăm. Thì ngày hôm nay chúng ta đến thăm rồi, chúng ta sẽ vào với các cô chú luôn. Chúng ta sẽ được học, được chỉ và chụp hình lưu niệm cùng với các cô chú. Vâng. Dạ, xin mời. Đi thôi, trải nghiệm thôi. Trải nghiệm ạ. Dạ.
2, 3. Sao bằng chân mọi khi mọi đây kiếm truyền thông giờ quay đồn tiền ơi. Khi mùa vui phong cảnh thành viên hay muốn nghe hòn đứng nói lòng không truyền thông thân cờ chiến thắng nước mắt kiên cường. Không rồi anh em mình còn mặc kệ gì nè, mặc kệ gì. Ủa, dù là ngày buồn hay vui, ngày nắng ơi hay mưa dầm, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ ban đêm mỗi khi có cánh hay mưa dầm, bốn phương trời chẳng có chỗ cho anh em mình. Hai ngày một đôi tự lo. Yeah! Thác Bản Dốc thuộc địa phận xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng, là thác nước đẹp nhất Việt Nam và là thác nước tự nhiên lớn thứ 4 thế giới trong số các thác nước nằm trên đường biên giới giữa các quốc gia. Wow! Quá đẹp luôn. Đây cũng là điểm du lịch nổi tiếng của Cao Bằng, thu hút rất đông du khách. Một phần thác Bản Dốc nằm bên biên giới Trung Quốc. Toàn bộ thác phụ và một nửa thác chính thì nằm trong lãnh thổ Việt Nam. Và rất là tự hào khi mà ngày hôm nay đoàn chúng ta đã được đặt chân đến nơi đây. Ngày hôm nay ngoài việc đến đây tham quan thác Bản Dốc, chúng ta sẽ tham gia một trò chơi mang tên gọi là giữ nước, dẫn nước. Giữ nước, dẫn nước. Các bạn sẽ phối hợp với nhau dựng giá đỡ, lắp máng dẫn trên giá đỡ đó và sử dụng những công cụ khác nhau để múc nước. Khi đổ đầy nước ở ống số 3, số 6, các bạn sẽ được đổi qua những công cụ múc nước hiệu quả hơn. Khi ống số 8 đầy nước, các bạn phải lấy lá cờ của chương trình cắm vào ống để kết thúc thử thách. Các bạn có 20 phút để hoàn thành thử thách. Và trò chơi giữ nước, dẫn nước 3, 2, 1, bắt đầu. Chúng ta có nhiệm vụ của chúng ta là chống cái này lên, xong đó nối. Thì ở đây có 2, 4, 5, 8 cây mà mỗi cây 2 trống là không đủ. Cho nên mỗi cây 1 trống và ở cái chỗ khớp nối sẽ là 1 cái trống. Ai nhỏ là việc nhỏ, lớn là việc lớn. Đầu tiên là trống đầu tiên ở tại màu xanh. Trống đầu tiên nó phải là cao nhất nha, nên nhớ nha. Cái nào cao nhất đây? Đây cái này nhỏ nè, cái này nhỏ ở đây. Lấy cái này xếp vô, lấy cái này xếp vô thành dài sẵn lắc đi, lắc để lên trên thôi. Ok, vậy rồi. Ê, gần quá anh em ơi, gần quá. Đừng có đưa cao. Đó, hướng về đây rồi, hướng về đâu vậy? Sai rồi. Hướng về đây nè. Hướng về đâu? Hướng về cái bình kia. Cái gì đấy? Tôi xin lỗi mình mà. Vậy cây đánh thấp quá đúng không anh? Cái đầu tiên là cái nhỏ 2 cái, mỗi người 2 cái. Coi chừng nó cao hơn vậy nha. Ủa sao em gối xa dữ vậy? Trời ơi, cái gối dưới đây nè. Bỏ vô lắm. Hiếu cao nhất chưa? Cao nhất rồi anh, cao nhất rồi. Rồi, bây giờ đừng chờ xong. Rick, múc nước đi. Tới đây mình làm tới đó, đừng có chờ xong. Này phải thăm xuống, đúng rồi, phải thăm xuống. Trời ơi, anh đã nói rồi hồi nãy. Cái chỗ này phải là cái khớp nối, phải là cái cây này nè.
Hiếu qua đây, Hiếu qua đây. Không, đưa này lên luôn. Rồi, đúng rồi. Cái khớp đó phải là cái chỗ này. Ra đây luôn hả? Đừng Hiếu, xích qua chân Hiếu. Rồi, ok. Múc lên thử đi. Thử nha. Nhiều lên đi, múc liên tục đi. Ủa, nó thấm vô cây anh ơi. Thì bởi vậy mới múc nhiều liên tục. Sao bên nó cao vậy anh? Không, bên kia nó cao lên. Trời Hiếu ơi, anh chống này phải vững vàng vô, cắm vô đất vô. Cao hết cỡ rồi. Cao hết cỡ rồi. Hạ xuống, tại vì cái đó đường nó cao lên mà. Tụi em hạ xuống. Đợi xíu. Nó bị thọt nước ra đây rồi. Từ từ để giải quyết. Đúng rồi, xuống nữa cho anh Giang. Đúng rồi, xuống nữa. Nữa anh ơi. Anh đổ nhiều lên. Xuống nữa. Không, nó bị chảy nước ra đầu này. Phải. Đúng rồi, lui lại xíu. Rồi, chạy đi. Cái này nó do nó bị bể nè. Cứ chạy nước đi, cái này bị bể mà, không sao đâu. Bên đây bị cao. Đúng đây. Nó vẫn chảy anh Tuấn. Chảy ào luôn á. Phí nước quá à. Không phải xuống nữa. Không, nó bị thiếu độ cao á, nó phải về nè. Thả ra. Đó, ngay đây nó xuống rồi. Bây giờ cái này xuống nữa, Hiếu, xuống nữa đi em. Xuống cái cây bên này đúng không? Đúng rồi, rít. Ok không anh? Ok. Lấy cây nhẵn như đây, Cái này làm lại đi, lấy cây nhẵn, lấy cây nhẵn nhất. Kìa, nước tới. Hiếu, bọt buông ra trên cành chưa? Lấy cái ống lớn bỏ với ống nhỏ. Rồi. Ủa này thấp quá mẹ, cái kia cao quá. Xin lỗi. Rồi. Trời ơi mình ơi. Rồi. Trời ơi mình ơi. Bây giờ sao nữa? Còn một cây thôi mình mời hết cây rồi. Đúng rồi kìa. Kìa con cây bên kia kìa. Con ở dưới phải không? Con. Ba cái mẹ dưới phải không? Rồi. Ủa thấp quá mẹ, cái kia cao quá. Không còn nữa rồi thì mình múc cái đó cao quá. Mình chạy thôi, đâu có quy định là phải tới nơi đâu. Để đây mình ơi. Đóng này xuống giùm cái, đây. Đang chạy. Thấp xuống nữa anh. Khoan quy, gỡ lên. Rồi đậu ống nó qua đây đi Hiếu, Khoan. Bây giờ cho anh ơi, cái chỗ này nó bị tét rồi. Nó có chạy rỉ đây không à? Lấy ống khác. Lấy này đi. Sao rồi? Đỡ cho anh. Đóng cái cột xuống chưa? Đỡ. Lấy kia lên. Lấy cái thanh ngang lên. Lấy thanh ngang lên rồi rút cái này ra. Anh. Đợi ống đi, đợi ống. Trời, cái cây đầu tiên không ai đóng xuống kìa. Rồi. Trời ơi, em đóng rồi. Cây đầu tiên mình thấy chưa? Trời ơi. Tim mình thấy chưa? Thấy trời ơi. Lại lên. Cây đầu tiên, cây bự nhất ha. Phải đóng xuống cây đóng được anh em ơi. Cái cục đá đóng mới được. Không được rồi. Rồi vô. Cao lên. Rồi tới đó thôi. Cao không? Cao về không? Rồi tới đó thôi, rồi đóng xuống. Đóng xuống nữa là vừa. Rồi xỏ vô đúng rồi. Xỏ vô đúng rồi. Thấp cũng vừa thôi. Sáng vô đây, lấy đây. Sáng nữa để cùng. Cầm đây thôi, đừng cầm đây. Đó, em tước rồi nè. Xuống nữa. Cao quá rồi. Nè, em xuống dưới em hứng đi. Mỗi người một cặp á. Xuống dưới hứng đi, anh tán này cho. Đẹp rồi đó mẹ ơi. Cho nước đi, đẹp rồi. Rồi hứng nước đi mình ơi. Ok rồi, đó, đẹp, beautiful. Nước nhiều đó, hứng đi. Nước liên tục đi. Ống số 1 hả? Ống số 3 Quy. Ống số 3 hả? Đây nè. Ống số 3 đầy mới được dùng ống kia.
Nó không vô khớp mà dễ rớt nha. Đúng rồi. Rít ra đây phụ nè. Chỗ đó bị dư người á. Nước ở đây ào ào anh ơi. Số 3. Kìa số 3 đây được dùng kia đó. Số 3 rồi, số 3 rồi, số 3 rồi. Một lần nữa đây số 3. Lấy cái đầu múc nước bự được rồi á Hiếu. Dạ. Nó dễ xè cái đầu đó. Rồi. Số 4 đây. Tới số 5 Tỷ ơi. 368. Trời ơi. 368. Trời ơi. Bưng phở mà vậy thì thôi rồi. Chết rồi. Vậy mà kêu ở nhà hàng làm ăn ok lắm. Không biết, trời ơi đổ nữa kìa. Rồi không biết sao cái quán 10 khó bán buồn sao nữa. Này sao vô. Làm bên kia thách xuống. Múc nước đi. Hiếu lại. Quỳ lại. Lên đây. Hông nè. Mẹ nhìn chứ bưng cà phê tụi con bưng nè, không giỏi giọt nào hết chưa? Bưng một cái. Cái nào? Cái số 6 á. Dạ. Tấp đạp vô. Tấp nước vô. Mạnh nó mới chạy. Top 1 mà chen đi. Không có lấy top 2. Có nước là có view. Có nước là có comment luôn. Ba ống nữa. Nước vô đi. Dư sức. 2 ống nữa. Anh Giang. Lên đây phụ anh luôn đi. Ê! Sao? Yeah, thắng rồi. Ê, quên chết. Tôi. Yeah, thắng rồi. Ê, quên chết. Tôi. Quay. Chạy lên trên. Đủ vô. Đủ rồi, cắm cơ, đủ rồi các em ơi. Yeah! Và như vậy xin chúc mừng các bạn đã hoàn thành thử thách cuối cùng với thời gian là 19 phút 46 giây. 19 phút 46 giây. Với việc hoàn thành thử thách này thì các bạn đã mở ra một cái địa điểm check-in mới. Các bạn có đoán được không ạ? Điểm check-in mới. Ủa là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 mùa. 8 mùa. Đâu ra? Dữ vậy? Ta đang hỏi điểm check-in mới. Chúng ta đang có các cái con số màu cam. Đó là số 8, số 6 và số 3. Các bản dốc bắt nguồn từ con sông Quay Sơn, chảy từ Trung Quốc xuống Việt Nam và tạo nên một vẻ đẹp rất là kỳ vĩ, thu hút nhiều khách tham quan. Nhưng cũng chính vì thế, việc phân định cột mốc biên giới ở đây đã diễn ra rất là khó khăn. Việt Nam đã tiến hành ký kết hiệp định phân định cột mốc biên giới với Trung Quốc từ năm 2001. Nhưng cột mốc cuối cùng được cắm ở đây mãi đến tháng 1 năm 2009 mới hoàn thành. Đó là cột mốc 836. Cột mốc 836 ngay sau lưng các bạn. Chỗ chụp hình check-in. Cột mốc 836 này có một cặp cột 8361 nằm ở phía Trung Quốc và 8362 ở Việt Nam. Và với việc hoàn thành thử thách này thì các bạn đã nhận được một phần thưởng cho chặng sau. Đó là một voucher ăn ngon cho toàn đội. Quá tuyệt vời. Dạ.
Wow, thẻ ăn ngon. Yeah. Cho cái thẻ ngủ ngon nữa chị ơi. Combo nữa chị ơi. Đúng rồi. Cột móc một cái cặp mà huống chi chưa là combo. Đúng. Không nha bé ơi. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến check in tại cột mốc 836. Sau đó thì chúng ta sẽ tạm biệt chặn Cao Bằng tại các bản dốc luôn. Ai mưa dầm có sao đâu anh em mình còn có nhau. Thưa quý vị thân mến, ngày hôm nay chương trình 2 ngày 1 đêm tự hào chúng tôi đã có mặt tại cột mốc 836. Như vậy, chặng đầu tiên với chủ đề khởi nguồn đã khép lại tại đây. Trước khi chia tay thì tôi muốn nghe các bạn chia sẻ về cảm xúc của hành trình này ạ. Dạ, thì là hôm nay là lần đầu tiên em tới với lại Cao Bằng, được nhìn thấy tận mắt những cái nơi mình rất là đặc biệt, những cái nơi mà bác đã từng làm việc ở đó, và mình cảm thấy rất là xúc động. Và hôm nay được thấy cảnh phong vĩ ở đây quá là tuyệt vời. Em thì em thấy rất là hạnh phúc khi mà tới được những cái cảnh đẹp em tưởng là sẽ không bao giờ tới được. Và khi mà tới rồi em không nghĩ là cảnh vật ở đây lại đẹp đến như vậy luôn. Mọi người nên tới đây để một lần được cảm nhận, được thấy. Còn đối với em thì lần đầu tiên em tới Cao Bằng và em rất là choáng ngợp với tất cả các phong cảnh và mọi thứ ở đây. Em hy vọng là chương trình của mình góp một phần nào đó để mà lan tỏa thật là nhiều, giúp du lịch ở đây phát triển hơn, cũng như mọi người trong nước và ngoài nước biết đến Cao Bằng với rất là nhiều cảnh đẹp và con người rất là tuyệt vời ạ. Dạ, tới được cái thác này á, thì tụi em cũng đi một cái chặng đường rất là dài nhưng mà thật sự rất là xứng đáng. Em thấy cực nhưng mà xứng đáng. Đúng, thật sự xứng đáng. Chưa bao giờ em nghĩ trong đời em sẽ được tới những cái nơi như thế này. Với lại là em hy vọng rằng mấy anh em tuy là ghi hình nhưng mà cũng sẽ có một cái sứ mệnh nhỏ nhỏ là được truyền cảm hứng đến tất cả các du khách. Hy vọng là mọi người sau khi theo dõi tập này xong cũng sẽ có thêm một cái nguồn cảm hứng để mà mình có thể xách ba lô và lên đường tới Cao Bằng du lịch. Phải nói là mình học ở nhà mình có thể học bài, mình sẽ đọc trên mạng, đọc qua sử sách, nhưng mà khi mình đi như vậy thì cái lòng yêu nước mình sẽ bồi đắp nhiều hơn, cái lòng tự hào của dân tộc nó mãnh liệt hơn. Và cũng mong một phần nào đó truyền tải được cái sự yêu thương mà cái sự trân trọng những gì của lịch sử và qua bản nhỏ dành cho quý vị. Và mong quý vị hãy đặt chân tới mảnh đất Cao Bằng, nơi mà chúng ta sẽ thấy là cái sự tự hào nó ngút ngàn. Đối với anh em của Hàng Đêm thì cũng đã có những cái kỷ niệm nằm trái tim rồi. Thì cũng mong quý vị hãy sẽ có những kỷ niệm nằm trong trái tim giống như anh em của 2 ngày 1 đêm. Cảm ơn quý vị rất là nhiều vì đã dành thời gian theo dõi chương trình 2 ngày 1 đêm tự do tự lo. Anh Giang chưa lên, anh Giang bị sấy nầu. Sấy dưới à, sấy dưới nước. Em ơi, tôi chết cho em vừa lòng. 18 hạt cát điên khùng khùng, 20 hạt. Ủa làm gì vậy? Ủa đâu rồi?